Chào các bạn nhé. Chào các bạn lại quay trở lại với những bài thơ của người lính tự sáng tác. Thơ con cóc các bạn nhé. Thì hôm nay là mình lại xin gửi đến các bạn một bài thơ của người lính. Đó là bài thơ Đợi Anh. Bài thơ do người lính Lúc Ngẫu Hứng tự sáng tác các bạn nhé. Mời các bạn cùng mình nghe bài thơ này. Hãy đợi anh khi hoàn thành nghĩa vụ. Bao yêu thương anh gửi gắm trong lòng. Anh lên đường vì nghĩa vụ thân thương. Đêm hành quân, trăng sao vời vợi. Anh vẫn hiểu quê nhà mong đợi. Đã bao đêm rồi anh nhớ thương. Thao trường nắng gắt anh rèn luyện. Đồng đội khuyên mình gắng bước lên. Hãy đợi anh đến ngày trở lại. Ngày tháng dài anh vẫn nhớ về em. Vui mừng em, bước lệ anh rơi. Anh viết vào đây mấy vần thơ. Có lẽ mai sau mực sẽ mờ. Nhìn nét chữ mà lòng anh nhớ lại. Nhớ những ngày anh sánh bước cùng em. Đấy các bạn nhé. Đây là bài thơ là người lính tự sáng tác thôi các bạn nhé. Muốn đi đến hôn nhân, trước hết phải là người tình tuyệt vời của nhau. Không nên ngắm lúc người ta yêu nhau hay ngắm lúc người ta ghét nhau. Ranh giới giữa hạnh phúc và bất hạnh rất mỏng manh như đỉnh cao và vực thẳm. Và các bạn ạ, thì cảm ơn các bạn đã quan tâm và nghe những bài thơ của người lính đó nhá. Video mình cũng xin dừng bước tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video.